Một chiếc loa dành cho xe đạp mà chống luôn cả trộm. Nghe lạ không các bác? Chỉ cần lắp con này vào xe là yên tâm tuyệt đối luôn nha. Cách vào chống trộm thì cực kỳ là đơn giản. Các bác chỉ cần ấn giữ nút bên trái đến khi nghe tiếng bíp một tiếng là được. Đấy, thấy chưa các bác ơi? Vừa động vào xe là nó hú ngay lập tức luôn. Trộm nào cũng hết hồn luôn nha. Còn để mà tắt tiếng cảnh báo ấy, thì dễ lắm. Chỉ cần ấn giữ bên phải là xong nha. Còn nút ở giữa đây chính là nút còi xe, vừa đi vừa bấm vô tư luôn mọi người ạ. Sắm ngay đi các bác ơi.